Hello, xin chào tất cả mọi người. Trong video ngày hôm nay, mình sẽ giảng một bài lead code về đồ thị. Đó là bài số 994, Rotting Oranges. Trong bài này, mình sẽ có một ma trận. Với mẫu ô trong ma trận, nếu như ô đó chứa giá trị 0, nó sẽ là một ô rỗng. Nếu như ô đó chứa giá trị 1, nó sẽ chứa một quả cam tươi, fresh orange. Hoặc nếu như ô đó chứa giá trị 2, nó sẽ chứa một quả cam bị hỏng, rotten orange. Những trái cam ở trong ma trận sẽ được liên kết với nhau theo chiều ngang hoặc là chiều dọc. Ở trong ví dụ số 1, ở đây là quả cam bị hỏng. Cứ mỗi 1 phút, những quả cam tốt mà nó liền kề những quả cam bị hỏng thì nó cũng sẽ biến thành quả cam bị hỏng. Ở phút số 1 mình có 3 quả cam bị hỏng thì 2 quả cam tươi này đang liên kết với lại những quả cam bị hỏng thì nó cũng sẽ biến thành quả cam bị hỏng. Và mình phải tính thời gian tối thiểu để ma trận không còn một quả cam tốt nào, hoặc là những quả cam tốt đã bị biến thành những quả cam bị hỏng. Trong ví dụ số 1 thì mình sẽ cần 4 phút. Tuy nhiên có một số trường hợp trong cái ma trận của mình, những quả cam tươi nó bị cô lập hoàn toàn, nó không liên kết với những quả cam hỏng nào. Thì lúc đó mình không thể nào biến tất cả các quả cam tốt thành quả cam hỏng. Trong trường hợp bất đắc dĩ đó thì mình sẽ trả về giá trị -1. Thì đó sẽ là bài toán hôm nay của mình. Bây giờ mình sẽ đi vô cách giải thôi. Ở đây mình đã vẽ lại ma trận mới. Thì bài toán này khá là giống với việc mình tìm những quả cam liên kết với nhau. Ở trong những bài trước, mình có thể dùng thuật toán DFS tìm kiếm theo chiều sâu để mình tìm kiếm những quả cam liền kề nhau. Thì mình sẽ ưu tiên đi sâu xuống theo một hướng. Dù mình có thể tìm kiếm những quả cam liên kết với lại những quả cam bị hỏng. Tuy nhiên mình sẽ rất khó để mình tính cái thời gian tối thiểu. Mặt khác thì ở đây, cái cách mà những quả cam bị hỏng nó lan ra, nó rất là giống với lại thuật toán DFS tìm kiếm theo chiều rộng. Ví dụ như quả cam số 8 của mình là quả cam bị hỏng, thì sau 1 phút nó sẽ lan ra những quả cam lân cận nó. Vậy nên nếu như mình dùng thuật toán BFS, mình sẽ tìm được thời gian tối thiểu để tất cả những quả cam tốt trong ma trận biến thành những quả cam bị hỏng. Ở trong thuật toán BFS tìm kiếm theo chiều rộng, mình sẽ có cấu trúc dữ liệu Q là hàng đợi. Thì đầu tiên mình sẽ thêm những quả cam bị hỏng vô hàng đợi của mình. Mình sẽ có quả cam số 1 và quả cam số 8. Thời gian của mình sẽ lấy mốc t bằng 0. Bây giờ mình sẽ mô phỏng thuật toán BFS nhé. Ở trong Q mình có quả cam số 1 và quả cam số 8 là những quả cam bị hỏng. Mình sẽ bắt đầu pop những trái cam từ trong Q ra. Mình pop quả cam số 1. Quả cam số 1 có 2 quả cam tốt liền kề với nó là quả cam số 2 và quả cam số 3. Vậy thì quả cam số 2 sẽ biến thành quả cam bị hỏng và quả cam số 3 cũng sẽ biến thành quả cam bị hỏng. Đồng thời mình cũng sẽ thêm quả cam số 2 và quả cam số 3 vô hàng đợi, vô queue của mình. Tiếp tục, tại thời điểm t bằng 0, mình vẫn có quả cam số 8 bị hỏng. Mình pop từ trong queue ra. Vậy thì quả cam số 8 nó sẽ có những quả cam liền kề nhau là quả cam số 5, quả cam số 7 và quả cam số 9. Đồng thời mình cũng sẽ thêm vô queue là quả cam số 5, quả cam số 7 và quả cam số 9. Sau một vòng lặp thì mình sẽ tăng lên t bằng 1. Tại thời điểm t bằng 1, mình sẽ có 5 quả cam bị hỏng. Mình pop quả cam số 2, quả cam số 2 liên kết với lại quả cam số 4 là quả cam tốt, thì mình sẽ biến nó thành quả cam bị hỏng. Và đồng thời mình cũng sẽ thêm vô queue quả cam số 3, mình pop từ trong queue ra, thì lúc này không có quả cam nào tốt liên kết với nó hết. Mình đi tiếp, mình pop quả cam số 5, cũng không có quả cam tốt nào liên kết với nó. Mình pop quả cam số 7 thì có một quả cam tốt liên kết với nó. Mình biến quả cam số 6 thành quả cam hỏng và mình thêm vô queue. Mình vẫn còn quả cam số 9 đang bị hỏng tại thời điểm t bằng 1. Thì tuy nhiên quả cam này cũng không liên kết tới quả cam tốt nào. Sau đó mình lại tăng lên t bằng 2. Ở lần lặp kế tiếp, trong queue của mình vẫn còn 2 quả cam. Tuy nhiên thì ở trong ma trận của mình không còn quả cam tốt nào, nên mình có thể dừng thuật toán được rồi. Và mình sẽ trả về thời gian t bằng 2 phút. Mình sẽ lấy ví dụ một trường hợp khác. Ví dụ như tại ô này có một quả cam, nhưng nó đã bị cô lập với lại những quả cam bị hỏng. Nên là trong trường hợp này, cái quả cam bị cô lập sẽ không bao giờ biến thành quả cam bị hỏng. Thì ở trong ví dụ mới này, mình sẽ pop hết tất cả các trái cam bị hỏng ở trong queue ra. Khi queue của mình trở nên rỗng, nhưng trong ma trận vẫn còn những quả cam tốt, thì mình sẽ trả về giá trị là -1. Thì nó chỉ đơn giản là như vậy thôi. Mình phân tích thời gian thực thi, time complexity. Mình sẽ đi qua từng ô trong ma trận, nên nó sẽ là O of M nhân N. Ở đây M nhân N sẽ là kích thước của cái ma trận này. Và space complexity cũng sẽ là O of M nhân N. Ok, thì bây giờ mình sẽ đi vào phần code thôi. Mình sẽ bắt đầu với việc đi tính kích thước cái ma trận của mình. Thì row và column sẽ bằng length grid và length grid tại 0. Và với thuật toán DFS, mình sẽ cần thêm một cái queue. Ngoài ra, thời gian mà mình sẽ trả về mình sẽ gọi là result. Và số lượng những quả cam tốt mình sẽ gọi là fresh. Tiếp đó, mình sẽ có một vòng lặp đi qua hết tất cả các ô trong ma trận. For all in range rows và for C in range columns. Nếu như ô hiện tại của mình đang là quả cam bị hỏng, thì mình sẽ thêm vào queue. Tại vì thuật toán của mình sẽ bắt đầu từ những quả cam bị hỏng.
Và mình có một điều kiện nữa, nếu như O hiện tại là một quả cam tốt, thì cái biến fresh hồi nãy mình sẽ cộng 1 lên để mình theo dõi số lượng những quả cam tốt. Mình sẽ có một vòng lặp, thông thường thì mình sẽ lặp cho tới khi nào queue nó rỗng. Tuy nhiên ở đây mình sẽ có một điều kiện khác. Nếu như trong ma trận của mình không còn những quả cam tốt nữa, mình sẽ lập tức thoát khỏi vòng lặp. Tại vì mình chỉ cần tính thời gian cho tới khi nào trong ma trận không còn quả cam tốt thôi. Hiện tại thì ở trong queue của mình đang chứa những quả cam bị hỏng ở thời gian T, thì mình sẽ lấy hết tất cả những quả cam bị hỏng đó ra. Ok, thì mình sẽ đi tìm những O liên kết với nó. For new O và new C in. Thì mình sẽ có 4 hướng. O cộng 1 C, O trừ 1 C, hoặc là O C cộng 1 và O C trừ 1. Nếu như những O này ra ngoài mã trận, có nghĩa là nếu như new O bé hơn 0, hoặc là lớn hơn hoặc bằng rows, hoặc là new C bé hơn 0, hoặc là new C lớn hơn hoặc bằng column, hoặc O mới của mình có giá trị khác bằng trừ 1, thì những O không hợp lệ này mình sẽ bỏ qua bằng cách là dùng continue. Tại vì mình đang tìm những O chứa quả cam tốt, mình sẽ biến những quả cam tốt này thành quả cam bị hỏng, và mình sẽ thêm những quả cam bị hỏng vô lại cái queue. Nên là những O không hợp lệ hoặc là những O vượt ra khỏi ma trận thì mình sẽ không set. Ok, vậy thì ngược lại, mình sẽ biến O mới này thành O chứa quả cam bị hỏng, và mình sẽ thêm O mới vô queue bằng cách là queue.append new O và new C. Ngoài ra mình vừa biến một quả cam tốt thành quả cam bị hỏng nên mình phải trừ fresh đi, thì fresh sẽ trừ bằng 1. Ok, thì sau khi mình kết thúc vòng lặp for thì mình sẽ cộng result lên. Cuối cùng mình chỉ việc return result. Tuy nhiên nếu như fresh của mình bằng 0, có nghĩa là nếu như trong mảng của mình không còn một quả cam tốt nào thì mình mới trả về result. Ngược lại, nếu như trong mảng của mình vẫn còn những quả cam tốt, có nghĩa là mình không thể biến tất cả những quả cam tốt thành quả cam bị hỏng, mình sẽ trả về trừ 1. Thì đây chính là code cho thuật toán tìm kiếm chiều rộng BFS. Mình sẽ submit thử nhé. Và thời gian thực thi sẽ là O of M nhân N. Về complexity cũng sẽ là O of M nhân N. Cảm ơn các bạn đã xem. Nếu như các bạn muốn luyện thêm về LeetCode thì có thể cân nhắc channel của mình. Hẹn gặp lại các bạn lần sau.